Bạn có được tài chương trình do là truyền hình thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty FCB thực hiện. Xin chào quý vị. Một tuần trôi qua rất là nhanh, rất là nhiều bộn bề trong cuộc sống và rất là nhiều nỗi lo toan. Tôi nghĩ rằng đầu tuần chúng ta nên cười cái đã rồi nói gì nói. Em cứ cười đại vậy nó không biết sao à, cứ cười như vậy đó. Thưa quý vị, phải nói tuần vừa rồi một cuộc tranh cãi quyết liệt từ ban giám khảo cũng như là khán giả, 50 khán giả có tính này. Tôi thấy là lúc đó anh Minh Chiến rất là bực mình, anh buồn bởi vì Phạm Hồng Minh không được vô địch tuần, còn Lê Hoàng thì anh cười. Không, thật ra thưa quý vị là nếu mà nói là bực mình thì không phải, mà tại vì đối với Minh Dí thì cái nhân vật đó của cái tuần đó là xứng đáng, nhưng mà có thể là đối với anh Lê Hoàng thì cái nhóm kia xứng đáng hơn. Lúc đó thì mình hơi buồn cho cái bạn đó thôi, chứ còn bực mình thì không có. Nói chung chúng ta vẫn là đồng nghiệp tốt. Tuần này tôi nghĩ rằng cũng sẽ có nhiều tranh cãi đó. Sẽ bắt đầu một tuần với nhiều nụ cười và nhiều sự tranh cãi để xem đội nào sẽ vô địch tuần này đây. Đội nào sẽ chiến thắng được đội Candy Kids. Nhưng trước khi đến với các đội thi ngày hôm nay, chúng tôi xin giới thiệu thành phần ban giám khảo hết sức là quan trọng, đó là 50 khán giả khó tính. Xin mời. Đây là 50 khán giả ngồi tại trường quay, họ có quyền quyết định thí sinh có đi tiếp hay là dừng lại. Và tiếp tục là ban giám khảo chuyên môn. Xin giới thiệu người đẹp trai nhất ban giám khảo, đó là anh Lê Hoàng. Lâu lắm rồi cái tự nhiên nói đúng. Người đẹp trai thứ nhì anh Minh Dí. Không, đây nhất, đây nhì. Diễn viên Cát Phượng. Bên cạnh em còn một người cũng xinh đẹp không kém, đó là Cát Tường. Và một người vừa xinh đẹp vừa duyên dáng dễ thương, hát hay nữa, ca sĩ Phương Thanh. Còn bây giờ ta sẽ gặp gỡ xem đội nào sẽ là đội thi đầu tiên trong ngày hôm nay. Xin mời quý vị ta hướng về màn hình. Không có thầy để chỉ dẫn mình, mấy anh em chung sớm với nhau, đam mê nhảy, không có phòng tập. Vì sự đam mê và quyết tâm của mình. Xin chào các chàng trai chúng ta. Đây là đội thi đầu tiên nên có nhiều áp lực lắm, đúng không bạn? Và bạn có thể giới thiệu sơ về nhóm của mình. Dạ, nhóm của tụi em tên HFO, đến từ Long Thành, Đồng Nai. Lý do tại sao mình chọn là nhóm HFO hả? FO. FO hả? Tại sao FO? FO. Trời ơi, nhóm mà quên luôn nữa. Tại vì căng thẳng quá anh. Thì nhóm lấy tiêu đề là mọi người vì một. Tưởng em dựng là muốn Michael Jackson. Michael Jackson. Công việc hàng ngày của bạn là gì? Em thì buôn bán kẹo kéo, điêu diễn đường phố, nhưng mà mấy anh em trong xóm thì đam mê nhảy múa rồi tập trung lại tập với nhau. Bạn bán kẹo kéo hả? Dạ. Bán lâu chưa? Dạ 5 năm. Cái món này tôi thích lắm nè. Bạn bán 5 năm rồi hả? Dạ. Bạn ơi, bạn làm luôn kẹo kéo hay là sao? Dạ em tự làm tự bán luôn. Mỗi cây kẹo kéo thì bạn bỏ ra vốn khoảng bao nhiêu tiền? Dạ 100.000. 100.000 cây kẹo kéo. Là cây bự xong rồi kéo ra từ nhỏ. 100.000 một cây bự gì đúng không? Rồi bán hết ngày đó, hết kẹo kéo thì lời được nhiêu? Ở chừng 200-300 vậy. 200-300 bỏ 100.000 lời 200-300. Nhưng mà rất cực. Nhưng người ta phải đi nhảy nhót nguyên một đêm, anh nhảy không? Dạ đúng rồi. Đó. Ủa phải ra nhảy xong mình bán kẹo kéo. Ra ngoài đường nhảy cho người ta xem ta mới mua chứ đâu phải bán. Đúng rồi. Chứ không có nhảy ta không mua hả? Dạ không. Anh lên anh hỏi khó các bạn rồi để các bạn làm đi. Lúc nào cũng vậy đó, thí sinh ra là bắt đầu hù người ta. Thôi nói chuyện là đủ hiểu. Quay hù bạn ấy đang hồi hộp căng thẳng, mình nói chuyện cho nó thoải mái rồi ấy thi thôi. Nhưng mà càng nói bạn nó càng căng. Không, bây giờ là thoải mái rồi nè. Bạn có thật sai. The way she came into the place, I knew right then and there
There was something different about this girl. The girl was bad. The girl was dangerous. One thing in life you must understand. The truth of lust, woman to man. So open the door and you'll see. There are no secrets, make you move, set me free. Keep it in the closet. Chúc mừng bạn. 84% khán giả đã chọn đội của bạn, rất là hay, tôi thấy rằng rất là ấn tượng ha. Rồi bây giờ thì các bạn sẽ nghe lời nhận xét từ ban giám khảo. Mấy em nhỏ kia là bán kẹo kéo luôn hả, hay là còn đi Dạ học? không, mấy em nhỏ thì học sinh học văn hóa. Lớp mấy rồi em? Dạ năm nay lên lớp 10. Rồi sao tự nhiên đi theo cái anh bán kẹo kéo này? Không phải thì ở gần xóm thì anh em cùng đam mê nhảy múa với nhau rồi tập. Cái bài múa của Tư Cưng chị thấy như nè, khi mà em một cái đường em nấu ra rồi em đánh cho đường nó trắng lên, đúng không? Đánh nó trắng thành cái kẹo kéo đúng không anh Linh? Đúng rồi. Rồi mấy em mới là bỏ đậu vô rồi mấy em mới kéo ra đúng không? Qua bài múa của các em chị Cát cảm giác là mấy em quên bỏ đậu. Thấy mấy em mới tập nhảy thôi. Còn cái anh bán kẹo kéo chính là bình thường, anh buộc múa ngoài đường dữ lắm, hôm nay anh hơi khớp hay sao, anh chật nhịp với mấy em nữa, nó khổ vậy đó. Còn riêng anh thì anh thấy gì nè, anh rất là mê Michael, cho nên anh cái cảm xúc của anh khi mà anh xem Michael á, thì anh thấy cái đặc trưng của Michael là dứt khoát mấy cái động tác. Còn các em thì làm nó không có dứt khoát, là các em không lấy được cái đặc trưng của Michael. Nhưng dù sao thì khán giả đã chọn vào, bây giờ thì ban giám khảo bắt đầu cho điểm. Phương Thanh 8 điểm, Minh Chiến 8, Cát Tường 8, Lê Hoàng 6,5, Cát Phượng 7 điểm. Chúc mừng các bạn. Thưa quý vị, chúng ta vừa đến với tiết mục đầu tiên. Phải nói cũng rất là cố gắng, nỗ lực, nhưng mà cũng chưa được thành công cho lắm. Trở lại xem tiết mục thứ hai thế nào, mời quý vị cùng về bạn này. Tôi tên là Khoa Học, tại chữ của tôi đó là ảo thuật. Tiết mục của Khoa Học thì nghệ thuật nhiều hơn là bí mật ạ. Bảo có thật sai. Xin chào bạn. Cái tên nghe rất là ấn tượng nha. Khoa Học. Bạn có biết tại sao lại bố mẹ lại đặt cái tên cho bạn không? Chắc có lẽ bố mẹ thì muốn con này sau này sẽ học rất là giỏi, là thứ hai nữa là có thể làm một nhà khoa học. Đúng rồi, có thể làm nhà khoa học. Nhưng tại sao bạn lại theo ảo thuật? Dạ tại vì đó là do cái duyên phận hay gì đó thôi. Rồi tự nhiên có nảy sinh cái sự đam mê và cho nên đi theo. Bạn bắt đầu từ ảo thuật từ năm nào? Dạ đi là 2010. 4 năm bây giờ mình biểu diễn trên sân khấu cũng chỉ có 2 phút thôi. 2 phút, ban giám khảo kia rất là khó tính ha. Bạn sẵn sàng chưa? Dạ rồi. Chúc bạn thành công nha. Nào, 2 phút dành cho bạn. Bắt đầu. Bảo có thật sai.
Thường ngày biểu diễn nó có rung như vậy không? Cũng cái rung như lúc đầu thôi, mà tại vì có lẽ là lần đầu tiên đến với tới nghệ với trường quay như thế này. Tôi xin hỏi bạn ha, bây giờ bạn cảm giác là bạn gọi là sợ bên đây hay là sợ bên đây? Dạ sợ hai bên đó luôn. Tại bên nào cũng là nhưng bên đây là một khán giả, nhất là anh Lê Hoàng là một người ai cũng biết là trong cái showbiz là một ban giám khảo khó tính nhất. Em lầm rồi. Em lầm. Em sai rồi. Dạ, và thứ hai nữa là bên đây là một rất là nhiều người và những số đèn như vậy em cũng rất là không biết, nhìn đều hoa mắt hết rồi. Nhưng mà dù sao thì tôi thấy là số 74% lên ngay từ lúc 55 giây thôi là con số 74 này đã lên rồi, thì ra tôi mừng cho bạn rồi ha. Quan trọng là cột xanh này thôi. Và khán giả đã chấp nhận bạn một tiết mục tôi nghĩ rằng rất là cảm xúc, nó đong đầy cảm xúc. Và bây giờ thì xin mời ban giám khảo chuyên môn. Thật sự ra thì cái tiết mục của em không phải là khó lắm đâu, nhưng mà cái cách em trình diễn rất là dễ thương, rất là có cảm xúc và lôi cuốn, cộng thêm âm nhạc của em nữa. Dạ vâng, rất là cảm ơn. Và thứ hai nữa là em luôn cho khán giả một cái cảm nhận đó là ảo thuật, đó là một nghệ thuật chứ không phải là bí mật. Tôi cũng đồng tình với lại chị Chanh. Tuy nhiên cái mà tôi thích em nhất trong cái quá trình mà em biểu diễn, em rất là tự tin và từng động tác từng ấy em làm rất là nhuyễn và rất là tự tin trong đó, cho nên là tôi cũng rất là thích cái phong cách của em. Đó là cái nghệ thuật đó em. Ảo thuật là nghệ thuật. Ảo thuật là nghệ thuật. Bữa nay em biểu diễn rất là nghệ thuật, rất là nghệ sĩ. Nên cái đó là cái mà thu hút được mọi người. Mà nếu em có thực tài, em ảo thuật bằng cách nào để mình nhí cao bằng Lê Hoàng? Khó. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu cho điểm. Xin mời ban giám khảo. Cát Tường 8,5, Minh Nhí 9, Phương Thanh 9, Lê Hoàng 7,5, Cát Phượng 8. One, two, three, four. Bạn có được ai? Tụi mình là những sinh viên của khoa quan hệ quốc tế Đại học Học Sòn và Nhân văn. Tên của nhóm mình là MIR, có thể tắt thành viên. Tụi mình rất là thích ca hát và cái thể loại tụi mình yêu thích nhất là acapella. Bạn có thực tài. Rồi xin mời ban giám khảo cùng xem. Cũng nữa, một hồi người ta hát lạc giọng nữa. Khổ anh cứ làm khó các em muốn hoài. Các bạn tạo ấn tượng rất là tốt. Chúc các bạn thật nhiều may mắn. Các bạn sẽ có 2 phút. 2 phút bắt đầu. Bạn có thực tài. Ngồi đông bao công cộng rồi tôi đứng nhìn bao dòng chữ hồng. Ngắm tờ tên phiêu lên màu mực tươi mới trên tay cười vui mừng. Chuyện không mơ nắng trong say, thông tin trên radio. Thằng bé còn say nổ đùa, trong khắp chuyện quê mình. Trên radio một câu hát, trên radio một phim mới. Một cụ già lắng nghe đài, bớt hối lo. Này một thằng bé nghe đài, một thằng bé nghe đài. Những người thành phố nghe đài, thành phố nghe đài, bớt hối lo. Và người từ khắp thôn làng, ngồi đông bao công, rồi tôi lắng nghe đài. Ngồi đông bao công, rồi
Chúc mừng các bạn, với 2 phút thì đã có số 74% khán giả chọn các bạn. Bây giờ thì xin mời ban giám khảo chuyên môn. Đầu tiên á, tôi cảm giác là các bạn hát rất là hồn nhiên, dễ thương, và coi như là không có một cái áp lực gì cả. Có làm sao thì hát vậy thoải mái. Tiếp tục là tôi cảm giác là các bạn nữ hay hơn các bạn nam. Xem thì người ta thấy rằng là đây là những người trẻ tuổi có nhiệt tình, có nhiệt huyết, nhưng mà không phải là cái người điêu luyện. Đấy là điều đáng tiếc cho các bạn. Trời ơi, anh Hoàng góp ý giống như là các em đây đã là chuyên nghiệp vậy trời, đúng không? Các em có nhiều sức, các em ra hát bao nhiêu, nhìn thấy các em vô tư nè, các em hát đúng nhịp nè, em gái mặc cái áo thun đó, em đeo mắt kiếng đó hát rất là hay, giọng em hát rất là hay nha. Cái mà tôi cảm nhận được là trong những cái phối của các bạn có đôi lúc bị chinh. Cái quan trọng là các bạn hát cái kiểu gì. Giống như tại sao xưa tôi mê Chanh mà bây giờ tôi vẫn mê. Tôi vẫn mê giọng hát của Phương Thanh. Là vì lý do là sao? Hát nức nở cỡ nào, hay là tình cảm, hay là quậy cỡ nào, những cái bài Chanh hát nhanh tôi vẫn nghe lời. Đó là cái thành công của người ca sĩ. Nói chung đây là một tiết mục mà chưa có nội lực tốt. Đó là một tiết mục đều thôi, đều dễ thương của đúng lứa tuổi tụi em, nhưng mà để chinh phục mọi người mà đủ lực là chưa có được. Nếu các bạn được 39 điểm, chúc mừng. Và trên sân khấu chúng tôi mong rằng có những sự bứt phá, những sự sáng tạo, những sự hài hước để đem đến cái niềm vui đầu tuần, bởi vì đây là chương trình giải trí đầu tuần mà rất là đặc biệt, đúng không? Bây giờ tôi thấy hình như là chưa ai cười thả ga cho nó. Bây giờ tôi muốn mỗi người giám khảo sẽ hát một câu gì đó. Bây giờ bắt đầu từ Cát Tường. Đêm phương Nam nằm nghe dòng sông nước chảy, nghe một tiếng ồ ơ nửa đêm bão giông. Rồi ta sẽ bước chơi vơi khi người khuất xa chân trời sẽ trong đêm. Vẫn mãi tiếng hát dâng cho đời, và cho nhân thế với cơn sầu, con tim dâng hết bao say mê, dẫu đớn đau mang vào lòng. Đấy, nghệ thuật tôi nghĩ là nó phải thoải mái như vậy, tự nhiên hát rất là khuya, mặc dù kia mặc lại nè, rất là phê đúng không? Rất là thoải mái. Are you? Very good. Cái mục và về mặt trình diễn nó hay như vậy. Bạn có thật sai. Hello, Nina. Hello, Nina. I love it. Hello, how are you? Hello. Are you? Good. Very good. Someone asked me, do I want to go to a game show? Rồi thôi I về thought ngủ they đi meant Linh. go to a game show. Rồi thôi Linh về ngủ. Rồi xong. Rồi bó tay. Can you speak Vietnamese? Ủa, chị có biết tiếng Việt không? Ủa? Cảm ơn. Trời ơi, đang lo quá. Hỏi mà không biết em đi vô quá. Nãy giờ anh nói tiếng Việt, tiếng Anh sao không hỏi bạn tiếng Việt đi? Hồi nãy phải nói ra, nói tôi biết tiếng Việt cái đi. Tưởng đâu nói tiếng Anh không lo muốn chết luôn. Anh là người nước nào? Dạ, cả hai đứa mình là người Mỹ. Người Mỹ. Dạ. Anh đến Việt Nam lâu chưa? Dạ cũng hơi bị lâu. Hơi bị lâu. Anh làm nghề gì? Ở đây hả? Đi chơi thôi. Anh lên đứng anh xem mình. Giống hai cha con quá. Ở đây con trai. Hai bạn cùng nghề đó. Anh đến Việt Nam rồi anh thích cái gì ở Việt Nam nhất?
Món ăn. Món ăn hả? Thích món ăn gì? Tất cả hết. Bún mắm. Bún mắm. Mắm tôm. Thích món lạ. Hôm nay anh đến đây anh hát bài gì? Dạ, xin lỗi tụi em không có hát nha. Thì đâu phải là karaoke đâu mà hát. Nhưng mà tụi em có một cái hài kịch muốn trình bày cho các bạn. Anh diễn bằng tiếng Việt hả? Dạ đúng rồi, tụi em cũng tự viết bằng tiếng Việt luôn. Cái hài kịch nó cũng ngắn nhưng mà cũng vui vui, hy vọng khán giả sẽ thích. Cái này lạ nha. Dạ, người Mỹ diễn kịch hài tiếng Việt. Nhưng mà anh biết sao không? Tại vì bên Mỹ là có Việt kiều đúng không? Đây là Mỹ kiều. Mà Việt kiều ai cũng biết tiếng Anh đó, vậy Mỹ kiều cũng nên biết tiếng Việt chứ. Ok. Bây giờ thì em cũng phải giới thiệu chút xíu trước khi mình bắt đầu nha. Có một anh tên là Ai, một anh khác tên là Tao, một anh nữa là Trời ơi, và một anh cuối cùng tên là Không biết. Các bạn hiểu hết chưa? Rồi. Ok. 2 phút bắt đầu. Bạn có thật sai. Ủa em đi học tiếng Việt về rồi hả? Dạ. Ủa tối nay mình có party ở nhà. Em có gọi bạn nào chưa? Có ba bạn tới lúc 6 giờ tối. Ai bán nước mía ở góc đường đó. Không biết bạn của anh đó và ta là CEO. Em nói gì tào lao vậy? Cho anh biết tên của ba bạn đó đi. Ai bán nước mía, không biết bạn của anh đó. Tao là CEO. Ủa sao biết từ tao đó vậy? Vô duyên thiệt. Anh không hiểu em chạy xe ôm hay xe ôm là ai? Không phải, tao là CEO mà. Ai là người bán nước mía? Cái gì? Người bán nước mía là bạn của tao mà. Là bạn của em thì tại sao lại hỏi anh ai là người bán nước mía? Đúng rồi. Trời ơi. Anh đó tới trễ. Ủa người bán nước mía tới trễ hả? Không phải, trời ơi. Em nói gì? Ai tới trễ? Không phải, trời ơi. Em nói trời ơi mà không nói tên của bạn nào tới trễ là sao em? Nói rồi mà, trời ơi. Trời ơi. Đúng rồi, anh đó nè, bạn của người bán nước mía. Ủa người bán nước mía là ai? Đúng. Ai là người bán nước mía? Đúng luôn. Em ơi, nếu anh đi góc đường dưới kia thì anh sẽ thấy ai bán nước mía. Đúng rồi. Hả? Nhưng lâu lâu dạ anh bán dùng. Ủa vợ của ai? Chính xác, cuối cùng là anh hiểu rồi. Trời ơi. Tới trễ. Tới trễ biết rồi. Nhưng bé anh đang nói về người bán nước mía mà. Là ai? Ủa sao hỏi anh? Em nói rõ tên nghe đi. Tên của người bán nước mía gì? Ai? Người bán nước mía? Ai? Người bán nước mía? Ai? Đúng cái đó không ai? Không cái đó. Không biết tên của người bán nước mía. Không biết tên bạn của anh đó anh biết chứ? Không biết. Ai biết? Tất nhiên rồi, vì hai người đó hay đứng chơi ở góc đường dưới đó, nên ai biết không biết là chuyện hiển nhiên. Hai người là ai? Không, một người là không biết, người kia là ai? Sao mà hỏi anh? Em phải biết hai người đó chứ. Em biết mà. Vậy thì không biết ai. Đúng rồi. Nhưng mà em phải biết tên trước khi mời người ta qua nhà mình chứ. Biết tên rồi mà. Tên gì? Không biết. Nhưng em biết là không biết rồi mà. Trời ơi. Tới trễ. Tới trễ. Ai tới trễ? Ai tới lúc 6 giờ. Sao anh biết được? Vì em mới nói. Bận mình quá. Anh không hiểu gì hết. Ai tới trễ em? Không phải. Trời ơi. Chính nó. Ok em ơi. Em đã nói là tối nay sẽ có 3 bạn đến đây vào lúc 6 giờ đúng không? Dạ đúng rồi. Em hãy nói cho anh nghe tên của 3 bạn là sẽ đến đây nha. Ba ngồi tới lúc 6 giờ hả? Ba tên. Em nói đi. Tao không biết ai hết. Trời ơi. Tới trễ. Cảm ơn. Ghê mà. Bây giờ là tôi chưa hiểu luôn. Cười rồi đó. Hiểu. Cái vấn đề ở đây á là bữa nay mắc cười mà cười thả ga. Cười quá hay, người ta quá thâm thúy mà phải lưu ý người ta phải người Việt Nam mà có thể làm cho những nghệ sĩ để cười được. Bởi vì rằng là họ sử dụng cái ngôn ngữ rất là ý nghĩa, nó vừa có nghĩa đen và nghĩa bóng, và lúc hiểu nghĩa đen lúc hiểu nghĩa bóng lúc nào cũng được. Thành ra là người xem á phải nói rằng là phải tập trung rất là cao. Ngay từ đầu mà có một cái câu nói của bạn mà tôi rất là thấy thích và rất quý bạn, nghĩa là bạn nói là Việt kiều biết tiếng Anh thì Mỹ kiều phải biết tiếng Việt. Có nghĩa là các bạn trân trọng đất nước chúng tôi như vậy thì tôi rất là cảm ơn bạn. Các bạn làm cho tôi vui được, tôi cười được. Đó là cái mà các bạn đã thành công của cái buổi ngày hôm nay. Giống như nãy bạn nói là hơi bị lâu đó, là bạn thấy cả khán phòng cười không? Tại vì cái từ đó là những cái từ mà giống như tiếng lóng, tiếng thường xuyên của người Việt. Tiếng Việt á, rất là khó học đúng không anh?
Và cái tấu hài của Việt Nam nó càng khó. Hai bạn nó diễn cái tiết mục này là hài trí tuệ chứ không phải đơn giản, và thâm thúy, và có hơi bị hại não, không mất tập trung một cái là không có hiểu gì hết. Trên sân khấu hay là một chuyện, dở là một chuyện, nhưng tiết mục duyên rất là hiếm. Xin chúc mừng hai bạn rất là nhiều. Và bây giờ sẽ là số điểm từ ban giám khảo. Cát Tường 9,5, Minh Nhí 9, Lê Hoàng 9, Cát Tường 10, 9,5. Số điểm rất là cao. Chúc mừng anh nhé. Hai cảm giác thế nào? Rất là vui, rất là vui, hả? Dạ. Bất ngờ luôn. Cảm ơn anh. Cảm ơn nhé. Không khí khán phòng lại vui lên bởi vì có những cái tiết mục thế này. Thật sự nói thì mỗi ngày chúng ta chỉ cần cười như đây thôi thì nó đã nạp ta rất là nhiều năng lượng, đúng không? Hy vọng tiết mục sau chúng ta tiếp tục cười nhiều hơn nữa. Xin mời quý vị hướng về màn hình. Qua cái chương trình thì muốn đem cái thư pháp gần gũi hơn đến với công chúng. Em tên là Xuân Thành. Em là Giang Nguyên. Thì bản thân tôi thì tôi theo thư pháp là hơn 10 năm rồi. Bạn có thật sai. Xin chào các thầy đồ trẻ. Dạ, xin chào anh Quyền Linh, xin chào anh giám khảo cùng tất cả quý vị khán giả. Xin chào thầy đồ trẻ nhất là. Dạ, xin chào chú Linh. Con năm nay nhiêu tuổi rồi? Dạ, năm nay con 15 tuổi. Tại sao con chọn nghề viết thư pháp? Con thì từ nhỏ là thích nghệ thuật, vẽ vời gì đó. Thì con lại thích những cái gì đó thuộc về truyền thống hơn. Cho nên là thư pháp là cái thích hợp để con theo. Tôi nghĩ rằng rất là ít người nói điều này, thích những cái gì truyền thống hơn. 2 phút bắt đầu. Bạn có thật sai. Thư pháp ngàn năm núi cao sông dài phác họa hình nước non. Thư pháp từ tâm nét cong nét thẳng phác họa người dưng. Thư pháp ngả nghiêng bầu dù tình người nặng tình quê. Thư pháp vờn bay lắng nghe huyền thoại kể lại. Xuân hồng như nắng, hạ tím như mưa, thu vàng như lá khô, đông trắng như mây trời bay. Em mềm như gió, ruồi mát như sông tuôn trào thư pháp tôi, trôi mãi trôi số thành đôi. Hoa đào tươi thắm nở giữa giang sơn đất Việt bao gấm nhung. Thư pháp cha tuyệt hiền nhân. Thanh bình câu hát vòng bến sông trăng con đò thương nhớ mong. Bên nước cây đá làng xưa. Đúng 2 phút. Chúng ta vừa đến với một không khí phải nói là rất là tuyệt vời. Tôi cảm nhận từ khi những giai điệu lên và những cái nét vẽ của bạn 15 tuổi. Mấy bạn là mà ban giám khảo khán giả thì số bình chọn rất là cao, 86%. Xin mời ban giám khảo chuyên môn ạ. Tôi không ngờ các bạn lại dàn dựng tiết mục và về mặt trình diễn nó hay như vậy. 3 người rồi từ âm nhạc không nền cho đến cái phong cách 3 người á,
nó gợi lên không phải là vấn đề chỉ thư pháp không, mà nó lại gợi lên một cái tạo hình về mặt gọi là quê hương đất nước rất là tuyệt. Thường thì anh Lê Hoàng anh đi ngược lại với ban giám khảo không à, nhưng mà hôm nay là Minh Nhí lại thấy có những cái điểm mà anh Lê Hoàng suy nghĩ thì Minh Nhí cũng có cái suy nghĩ đó. Tôi rất là nó đơn giản thôi, nó bình thường, nó nhẹ nhàng, không có gì gọi là rầm rộ, nhưng mà nó sâu ở đâu bên trong mình đó. Và mình thấy là nhất tôi nói thiệt là nhờ có bé đó nữa, bạn lại hướng về một cái là truyền thống, làm cho mình xúc động cái điều đó. Đó là cái thành công của các bạn, và theo tôi thì các bạn cũng giống như trong cái bản đó, đó là bạn có thực tại. Cái âm nhạc và cái khung cảnh nó bắt đầu nó lên á, thì mình đúng rõ ràng đây là một cái không khí đúng là thầy đồ. Và cái kết cuối cùng á, cái diễn đó là biên đạo, giống như là anh Hoàng nói là sau khi hai bạn nhỏ viết xong, hai người ngồi lại hai bên giống như là để xem ông thầy mình đang viết. Đó là cái chi tiết mà tôi cảm thấy rất là thích. Vân Anh thấy là cái văn hóa cổ đó ngày nay chỉ được xuất hiện rất là ít trong những cái dịp mà như Tết là một, hoặc là những cái nói chung rất là hạn chế. Nhưng mà hôm nay cái văn hóa cổ đã rất thành công trong một cái chương trình rất hiện đại. Và đây là một tiết mục là coi như là nhận được sự đồng lòng của mọi người, được khen rất là nhiều. Cảm ơn cả ba ông đồ rất là nhiều. Tiết mục rất là tuyệt vời. Còn bây giờ sẽ là số điểm từ ban giám khảo. Pháp ngả nghiêng bầu dù tình người nặng tình quê, thư pháp vờn bay lắng nghe huyền thoại. Tổng số điểm của các ông đồ là 47,5. Dạ, em tên là Phạm Anh Tú ạ, và năm nay em 22 tuổi. Em đang thực tập bên diễn viên Lồng Tiếng Khiên. Em kèm theo vũ đạo, em có đi học trống. Em có tham gia những cái việc ca tích đó. Bạn có thật sai. Đẹp trai quá ha. Xin chào bạn. Dạ, em xin chào quý vị giám khảo, quý vị khán giả và anh Nguyên Lính ạ. Nãy chị bạn nói tiếng Nam mà. Dạ, em giả bộ á. Tôi rất là tò mò, nãy bạn giới thiệu bạn diễn viên Lồng Tiếng đúng không? Tôi cũng mong muốn rằng hôm nay bạn lồng tiếng giống như phim Hồng Kông gì cho nó vui vui chút. Nguyên Linh ơi, với chuyên môn của em lên thi búng tay. Ủa là sao? Dạ, em thi búng tay rồi. Thi búng tay hả? Dạ, chứ không phải thi Lồng Tiếng. 2 phút dành cho bạn, bắt đầu. Bạn có thật sai. Cục đỏ lên tới 60 mấy %, tức là chúng ta phải dừng lại thôi. Bởi vì tiết mục cuốn tay cũng hơi lạ. Dù sao cũng chia buồn với bạn nhưng không sao. Sân khấu mà có đôi khi là chúng ta có thể biểu diễn thành công, có đôi khi nghệ sĩ chuyên nghiệp cũng có những buổi không thành công. Dạ. Rồi thay mặt chương trình gửi tặng bạn một kỷ niệm chương. Đã tham gia chương trình bạn có thực tài. Chúc bạn nhiều sức khỏe. Cảm ơn bạn. Cảm ơn chương trình. Dạ. Rất tiếc một tiết mục tôi nghĩ rằng nếu khán giả giám khảo chờ đợi chút xíu nữa thì biết đâu có những cái bất ngờ thì sao. Nhưng mà cũng khó lắm, nghệ thuật là như vậy đó. Đôi khi chỉ cần một vài giây thôi, khán giả không vỗ tay là thất bại. Chúng ta sẽ đến với tiết mục tiếp theo.
Giới thiệu thí sinh tiếp theo đó là bé Đỗ Nguyễn Anh Thư. Xin chào con. Dạ con xin chào chú Quyền Linh, ban giám khảo và quý vị khán giả. Hôm nay con sẽ làm gì? Dạ hôm nay con đàn piano. Piano rồi, chú Linh sẽ chuẩn bị sẵn cho con, bắt đầu có 2 phút ha. Dạ. Bây giờ thì đàn đã để sẵn đây rồi, con sẽ có 2 phút nha. Dạ. Cố lên. 1, 2, 3, bắt đầu. Bà có thật sai. Rồi, như vậy con đã nhận được 72% từ ban giám khảo khán giả. Như vậy con sẽ tiếp tục đi vào vòng trong. Còn bây giờ sẽ là phần nhận xét từ ban giám khảo. Xin mời ạ. Thật sự ra thì cô thấy ở trong con một ý chí rất là mạnh. Nụ cười của con khi đờn nó làm cho mọi người vừa nghe tiếng đờn, nhìn nụ cười của con nó thấy rất là bình yên và rất là thoải mái. Con có thể đánh một xíu êm dịu được không? Bài gì cũng được. Quê hương làm chữ kế ngọt cho con trèo hát mỗi ngày. Quê hương là đường đi học, Còn để hương vang về. quê hương Tháng trên đồng quê hương đong nhớ êm đềm mùa nước. Cảm ơn con rất là nhiều. Chú Minh Nhí chúc cho con lúc nào trên gương mặt của con nụ cười cũng rạng rỡ như vậy ha. Dạ cảm ơn chú. Cái điểm là 46,5. Chúc mừng. Bây giờ xin mời quý vị chúng ta tiếp tục theo dõi cái mục tiếp theo. Xin mời. Rất là đáng yêu. Dễ thương nhưng mà hơi thiếu kịch tính. Đầu tiên ra là nói là tắm là cám, nhưng mà nhìn vô là thấy gì ghẻ. Mà chỉ xong cái tiết mục rồi ra tự nhiên con cá bóng là sao? Bang bang bang. Thật sai. Chào mừng các bạn đã trở lại. Dạ, lời đầu tiên xin cho Tấm Cáp Band gửi lời chào đến ban giám khảo và các bạn khán giả có lại phim trường quay.
Tôi rất là vui khi gặp lại các bạn lần thứ hai trên sân khấu này. Lần trước thì sau khi các bạn chia tay với chương trình, tôi thấy rằng ban giám khảo khi ra hậu trường cũng tranh cãi với nhau. Trời rất tiếc quá, tôi muốn giữ cái đội này ở lại. Rồi chúng ta rút kinh nghiệm ở lần đầu tiên ha. 2 phút bắt đầu. Hả? Cuồng lớn xa vào đôi mắt chiều nó gió đông thầm ước ngày đâu sớm nói cái cạnh từ lại thôi một mơ ước chỉ Lần trở lại rất là ấn tượng, lần này hình như là hùng hơn lần trước. Rất là lạ. Cô bóng mà áo đó cô đó, cô bóng mà không có tóc á. Mà diễn xong cái tiết mục lòi ra tự nhiên con cá bóng là sao trời. Bây giờ bỏ cái tên tấm cám lấy nhóm 4 con cá bóng. Hay không? Cô rất là tự tin. Ở chỗ là cô không có tóc mà cô dám là về đâu xõa tóc cho bên người cô diễn là cô rất là gan đó. Đó là đạt tiêu chuẩn. Cái câu đó mà phải đi cạo đầu ngày hôm nay đi diễn cái phần này đó. Cái đầu tiên ra xuất hiện làm hết hồn. Và lúc hát cũng làm hết hồn. Và hết chương trình cũng làm hết hồn. Bây giờ không biết cho điểm gì nó hết hồn, không biết cho điểm luôn. Tôi không thích các bạn. Tôi không thích các bạn bài này hết. Tôi muốn các bạn diễn hoài. Diễn hoài cơ. Tôi không nghĩ là hết Việt Nam như thế thì có 2 phút thôi. Với lại tôi rất thích cái em ơi, cái là gọi là beach box hả? Anh Lê Hoàng kìa. Vui. Mệt mỏi đó mà anh nói tiếng Nam luôn á. Thế khi nào anh nói chữ vui cái này? Vậy là vui lên. Và bây giờ để xem số điểm có vui. Số điểm Lê Hoàng. Tôi thấy Lê Hoàng cho vậy tôi vui rồi đó, tôi cũng rất là vui. Và tôi muốn tiết mục này biểu diễn nữa đó. Vui. Tiết bắt đầu. vui luôn anh ơi. Cắt rồi. Bình Nhĩ. Sao thắc quá vậy anh Mến? Thắc quá vậy? Trời ơi, kỳ cục quá à, các em. Anh Hoàng thấy vui mà tôi không có thấy vui. Và Phương Thành. Cái tội mà tự tin quá trừ điểm. Và bây giờ ta sẽ gặp gỡ lại những đội đã được bước vào bên trong. Xin mời các đội bước ra sân khấu. Đội nào sẽ tạo vô địch ở tuần này đây?
đủ già lắng nghe đời. Em nói rõ cho nghe tên của người bán nước mía gì? Ai? Từ phát từ tâm nét cong nét thẳng bạc hòa người dưng. Một lần nữa là ngắm nhìn lại những đội đã được ban giám khảo khán giả như ban giám khảo chuyên môn đánh giá rất là cao. Và bây giờ sẽ là đội tạm vô địch tuần này. Đội nào sẽ tạm vô địch ở tuần này đây? Chúng ta xem số điểm sẽ biết. Nhóm nhảy 37,5, ảo thuật 42, hát a cappella 39 điểm, hài kịch 47 điểm, thư pháp 47,5, đàn piano 46,5, tầm cảm 48,5. Chúc mừng. Như vậy là đội tấm cám đã là đội tạm vô địch, tức là các bạn chiến thắng các đội này thôi. Nếu như các bạn vô địch tuần thì các bạn phải chiến đấu một đội nữa. Và tôi nghĩ rằng đội này sẽ là đối thủ đáng cơ hợp đấy. Xin mời quý vị hướng về màn hình. Phạm Hồng Vinh 45 và đội các bạn nhỏ tiếp tục 45 năm. Hai phút bắt đầu. Bạn có thật sai. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Oh woman, don't you treat me so mean. You're the meanest old woman I have ever seen. I guess if you say so, I'll have to pack my things and go. That's right. Hit the road, Jack. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. Oh baby, don't you treat me this way. 'Cause I'll get back someday. I don't care if you do, 'cause it's understood you ain't got no money, you're just no good. I guess if you say so, I'll have to pack my things and go. That's right. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Rồi, trả lời cúp này con. Ẩm đi, hồi tuột nè, ẩm luôn, nổi không? Nổi không? Nổi chưa? Được không? Thôi buông xuống đi. Một cái sự nỗ lực của tụi con chú cũng thấy, nhưng mà có một cái đoạn rất là đáng tiếc là cái đoạn mà nhảy dance box mà các bạn nhảy solo phía trên á, thì thứ nhất là không có đều là một ha, hai nữa là không có đúng nhịp nè, rồi còn bị lúng túng, còn bị chờ. Chú Minh nghĩ là nếu nó nhuyễn hơn thì sẽ hay hơn. Nhưng mà khen của con là rất là đáng yêu. Con một sự mời anh Lê Hoàng. Anh Lê Hoàng. Anh Lê Hoàng nói đi. Thôi là người nói hết rồi. Bạn có thật sai. Tấm cam đen xin hãy giới thiệu với quý vị khán giả một câu chuyện cổ tích rất là gây cấn, rất là hồi hộp. Câu chuyện được kể rằng như sau: ngày xưa, cuộc tình thứ nhất em đã trao về anh, tình yêu đầu tiên, tình yêu có đậm và như xót xa, người yêu có đậm tận với nhau, tình trên thương đó cùng phút. Yêu thì anh không lời qua, yêu anh thì anh không lời qua, yêu anh thì anh không lời qua, yêu anh thì anh không lời qua, yêu. Rồi tôi cố gắng nên yêu anh.
nên yêu ai cùng dâng dáng, yêu ai cùng lớp lại dần dần lúc đốt thay. Vui không Lê Hoàng? Để em tiếng gì chứ? Cái giai đoạn này là giai đoạn mà khó khăn nhất nè. Tôi cũng đang chờ đợi nhóm Tám Cám một cái gì đó hay hơn là hồi nãy, và tôi cũng chờ đợi nhóm các cháu cái gì đó hay hơn 3 tuần trước. Nhưng mà thật sự là cái hay đó đối với tôi thôi nha, một mình tôi thôi, tôi chưa thấy. Nói chung với đội Tấm Cám thì bài thứ hai hát tốt hơn bài nãy. Ổn hơn. Thật sự ra mỗi một đội đi thi là bao giờ cũng phải có vốn một chút xíu, phải có tiết mục dự phòng giống như ca sĩ vậy đó. Đi hát chương trình yêu cầu 4 bài nhưng ít nhất phải dự phòng 2 bài. Cái tiết mục này các bạn thì hơn được hồi nãy là các bạn hát tốt hơn hồi nãy thôi. Thưa quý vị các bạn, và bây giờ sẽ là số điểm để xem đội nào sẽ là đội vô địch tuần này. Đối với tuần này sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 10 triệu đồng. Có một điều, nếu như mà đội Candy Kids mà không vô địch tuần này, tức là chúng ta sẽ trả lại chiếc cúp trao lại cho đội bên kia. Còn nếu ta vô địch tuần này thì vẫn tiếp tục nhận được 10 triệu đồng và giữ chặt chiếc cúp. Còn bây giờ sẽ là số điểm dành cho hai đội. Đầu tiên sẽ là đội Candy Kids. Cát Tường 8,5, Lê Hoàng 8, Minh Dĩ 8,5, Phương Thanh 9 và Cát Phượng là 9. Chúc mừng các con. Hồi hộp, căng thẳng, chờ đợi nhóm Tấm Cám bên. Cát Tường 9, Minh Dĩ 9,5, Cát Phượng 10, Phương Thanh Lê Hoàng 8,5, Phương Thanh 9,5. Tổng số điểm của hai đội như sau: đội Candy Kids 43 điểm, đội Tấm Cám Band 46,5. Chúc mừng các bạn. Con sẽ trao lại cho chú chiếc cúp. Và xin mời ban giám khảo sẽ trao những đề cương cho các đội còn lại. Xin mời. Xin chúc mừng đội Tấm Cám Band, các bạn đã nhận được cúp vô địch tuần và nhận được giá trị giải thưởng là 10 triệu đồng. Cảm ơn các đội còn lại và mong rằng gặp lại các bạn trong một tuần nào đó của chương trình. Còn bây giờ thì chương trình Bạn Có Được Tài do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty MTV thực hiện. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào lúc 21h30 thứ hai hàng tuần trên HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Xin chào. Chương trình do công ty MCV và Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh hợp tác sản xuất.